Xin chào các bạn. Bánh ít là món ăn ngọt ngào đậm chất truyền thống Việt Nam. Khi nhắc đến bánh ít, mình lại liên tưởng đến những kỷ niệm đáng nhớ thời tuổi thơ và những hình ảnh vui tươi của gia đình sum họp. Hương vị của bánh ít thật đặc biệt và khác biệt so với các loại bánh khác. Bánh ít nhân ngọt là sự kết hợp của nhân đậu xanh hay nhân dừa và sự mềm mịn của bột nếp, thơm ngọt đến hoàn hảo. Bánh ít lá gai có một vẻ ngoài đẹp mắt với màu xanh tự nhiên của lá gai bao bọc bên ngoài. Bánh ít nhân thịt lại mang trong mình hương vị đậm đà và hấp dẫn. Quá trình thực hiện bánh ít cũng có sự đặc biệt và công phu. Từ việc chọn nguyên liệu, chuẩn bị bột, nhồi nhân và bắt bánh, mọi giai đoạn đòi hỏi sự khéo léo và tình yêu thương. Hôm nay nhà mình sẽ có bánh ít lá dừa non, một loại bánh ít truyền thống của miền Tây quê mình. Nó thường được làm trong các đám giỗ hay dịp lễ Tết. Bánh mang hương vị tươi mát, nhẹ nhàng của lá dừa non, với vỏ bánh mềm dẻo bên ngoài kết hợp với vị ngọt và nhân bánh, mang một trải nghiệm ẩm thực thú vị. Cùng mình trải nghiệm nha. Buổi sáng ở miền quê yên bình, ánh bình minh vừa ló dạng, hơi sương nhẹ mờ len lỏi khắp nơi, mọi thứ như chậm lại, tạo ra một không khí trong lành thư thái. Để làm bánh ít lá dừa thì cần có lá chuối và không thể thiếu lá dừa non để làm vỏ bánh. Mấy cây dừa cạnh nhà quá thì cao, nên mình nhờ ba tụi nhỏ trèo lên cây dừa để đốn mấy cọng lá dừa non xuống. Đi ra bụi chuối chặt thêm mấy tàu lá chuối. Mình sẽ chọn lá chuối lớn, ít bị gắt để làm lá gói bánh. Chặt khoảng 3 đến 4 cọng chuối là đủ rồi. Mang vô nhà hơi qua lửa cho lá chuối dẻo lại. Mình đốt lửa cháy lớn lên để tàu lá chuối hơi nhanh qua ngọn lửa. Mình hơ mặt này xong lật qua mặt kia hơ lại là lá chuối dẻo ngay. Ba nó còn tặng thêm một cái bông dừa nữa nè. Mình tước lấy mấy nhánh, cắm vô bình chưng cho đẹp. Bông dừa tươi chưng được lâu lắm. Lá chuối hơi lửa xong thì gọt lá ra, bỏ cái cọng chuối đi. Gọt lá chuối, nghe tiếng tét tét vô tai ghê không? Gọt lá chuối xong thì xé ra thành từng miếng khoảng 2 gang tay để làm lá gói ngoài. Còn mấy miếng nhỏ hơn thì mình sẽ làm lá nòng đựng bánh. Xé lá xong thì lau lá cho sạch hết bụi và than bếp đi. Lau sạch hết hai mặt của miếng lá. Lau sạch rồi thì sẽ tới công đoạn cắt lá. Mẹ sẽ cắt lá gói ngoài trước. Chất một chồng lá chừng 10 đến 15 tờ lá rồi xếp lại làm đôi. Cắt bỏ 2 đầu lá đi. Cắt như hình thoi vậy đó. Chặt trái dừa gám vỏ để làm nhân bánh ít. Nhà mình ai cũng thích ăn bánh ít nhân dừa, nên hôm nay mình chỉ làm một loại nhân dừa này mà thôi. Lá nòng thì nhỏ bằng nửa lá ngoài. Xếp sắp lá làm 2 rồi cắt bầu lại là được. Mình chỉ cắt một đầu lá thôi. Mình lấy cọng lá dừa non lúc nãy, cắt ra để làm hộp đựng bánh ít. Lá dừa này muốn xếp hộp dễ thì mình để cho nó héo nhẹ lại một chút, thì làm không sợ bị gãy và đẹp hơn. Cắt hết lá dừa để qua một bên. Lựa mấy cọng lá lớn, cắt chiều dài khoảng 1,5 gang tay làm hộp đựng bánh ít. Mình phụ trách làm hộp lá dừa, còn chị mình sẽ phụ trách làm nem lầu. Các bạn có ai biết nem lầu không? Cái này lúc nhỏ ba tụi mình dạy tụi mình thắt đó. Nhớ hồi đó tụi mình thường đốn lá dừa để chơi thắt nem lầu với trực thăng. Cũng lâu rồi không thắt, giờ thắt lại để ôn lại những kỷ niệm thuở nhỏ. Thắt nem lầu cũng đơn giản lắm. Mình lấy 5 cọng lá dừa, tước bỏ cái cọng dừa đi. Mình được 10 miếng lá dừa, lấy 2 miếng lá dừa gấp đôi lại để chở đầu nhau. 8 miếng lá dừa còn lại sẽ đan lên 2 miếng lá dừa gấp đôi này. Đan một miếng bên trái thì đan một miếng bên phải xen kẽ nhau. Đan đến khi hết 8 miếng lá dừa luôn. Mình đã cắt xong lá dừa. Giờ mình sẽ làm hộp đựng bánh. Mình lấy cọng dừa để gập lại làm đôi. Ở mỗi đầu lá dừa mình bẻ thêm một đoạn nhỏ nữa, rồi lòng 2 đầu đó lại vô nhau. Rồi lấy đồ bấm giấy bấm 3 đầu cho nó dính lại với nhau là được.
Khi đang hết 8 miếng lá dừa, mình nắm hai đầu lá dừa kéo cho mấy cái lá dừa nó chặt lại với nhau. Cắt hết các đầu lá dư bỏ đi. Xong rồi mình nắm miếng lá dừa ở hai đầu kết lại là mình được thân cái nem lầu. Làm hộp đựng bánh này nhanh lắm. Chỉ cần bẻ cọng dừa làm hai, rồi bẻ hai đầu kẹp lại và bấm 3 chỗ là được rồi. Mình làm hai cái đậy lại là được một hộp đựng bánh ít. Bấm nãy giờ cũng được một xề, chắc cũng đủ rồi đây. Làm nem lầu đã. Nem lầu mình xỏ lá kính tạo thành cái đít hộp. Bốn sợi lá dư ra đó mình sẽ thắt những vòng tròn nhỏ chồng lên nhau. Bên ngoài là vòng tròn lớn, bên trong là các vòng tròn nhỏ dần đến khi hết sợi lá dừa. Mình thắt lần lượt hết 4 sợi lá dừa này luôn nha. Đầu còn lại thì mình cứ để nguyên, xíu mình bỏ bánh vô rồi mình mới thắt lại thành cái nem lầu sau. Dừa băm xong cho vào chảo đường, xào cho đường tan ra thấm vào dừa. Mình xài đường nâu hay đường cát trắng đều ngon cả. Tiếp tục xào đến khi dừa chín hẳn. Cho ít bột năng vào để nhân bánh có độ dẻo nhẹ. Cuối cùng cho đậu phộng rang đâm nhuyễn vào, trộn đều lên và nhấc xuống để nguội. Sau đó sẽ do viên làm nhân bánh ít. Để lá cẩm vô cái nồi, cho thêm mấy gáo nước, mang lá cẩm vô nấu cho ra màu tím. Sau đó mình múc nước lá cẩm khi còn nóng, cho vào thau bột nếp để nhồi đến khi bột dẻo lại. Bánh ít mình dùng bột nếp để làm da bánh, nên lúc nhồi bột mình phải sử dụng nước nóng. Nếu mình nhồi bằng nước lạnh thì xíu nhồi xong bột bị chảy không bắt được bánh. Đâm thêm ít lá dứa cho nhuyễn, rồi vắt lấy nước cho vào cái tô và mang nước lá dứa này nấu nóng lên. Khi nước lá dứa nóng lên, mình sẽ đổ ra cái thau bột nếp và nhồi dẻo lại giống như nhồi bột lá cẩm lúc nãy. Hôm nay mình làm bánh ít 1 nhân mà 3 màu da, lá cẩm với lá dứa rồi, giờ mình nhồi thêm bột trắng nữa. Mình cũng nhồi với nước nóng đến khi bột dẻo. Mình cho thêm ít muối vào để da bánh hơi mặn mặn. Cho thêm ít dầu dừa vô bột để xíu bắt bánh không bị dính tay. Nhân bánh đã nguội, mình sẽ vo viên. Mình nhúm một lần một ít dừa cho vào tay bóp chặt lại, rồi vo tròn thành viên bánh. Mình làm viên nhỏ nhỏ cỡ đầu ngón chân cái là được. Mọi thứ đã chuẩn bị xong, giờ cả nhà mình sẽ bắt đầu gói bánh ít đây. Phải bắt nồi nước lên trước đã. Để gói bánh xong nước cũng sôi, mình sẽ để bánh vô hấp cho nhanh. Làm bánh ít khâu chuẩn bị thì lâu chứ gói và hấp mau lắm. Mẹ mình là một chuyên gia bắt bột luôn đó. Nhà mình có gói bánh ít hay nấu chè cho nước thì mẹ mình đều là người bắt bánh. Lấy miếng bột nhỏ nhỏ, do viên tròn lại, dùng tay ép mỏng bột ra rồi cho viên nhân vào chính giữa, cuộn bột cho bít nhân bánh, rồi do tròn lại. Tới khâu mình thích nhất đây, gói bánh ít vừa dễ vừa nhanh. Lấy miếng lá nòng quấn lại như cái quặng, xin mẹ một viên bánh bỏ vào, gói chặt cái đầu nó lại. Mình bỏ vào cái hộp lá dừa rồi đậy nắp lại là xong. Đơn giản nhưng rất đẹp. Bánh ít này tuy dễ nhưng lâu lâu mình làm cũng bị xì bột đó, nên lúc quấn cái quặng thì phải quấn cái đít quặng cho kín và bẻ cái đầu nó chặt chặt một xíu. Cuốn bánh xong cho vào cái nem lầu tụi mình thắt lúc nãy, rồi thắt kín nó lại. Cứ thắt từng tầng chồng lên nhau gọi là lầu đến khi hết cọng dừa, rồi buộc cố định lại. Cái nem lầu thắt xong đẹp lắm. Nhìn từ trên cao xuống nó giống như một cái kim tự tháp thu nhỏ. Thân dưới giống như một cái lồng đèn, xung quanh thì giống như những cái cánh bướm bay lượn vô cùng đẹp.
Ở dưới quê mình thì đến ngày đám tiệc hay lễ Tết, người ta thường thắt cái nem lầu này rồi bỏ bánh ít hay nem vô, đem đi hấp chín. Hấp xong, bày ra dĩa đi cúng ông bà tổ tiên và để ra bàn mời khách ăn cho đẹp. Mình làm đến khi hết bột hết nhân luôn, chắc cũng được vài chục cái đây. Mình sẽ gói thêm mớ bánh ít lá chuối truyền thống nữa. Bánh này cũng dễ gói lắm. Mình gói thường thường thì mới lên tay, gói mới đẹp và mới chặt được. Mình cũng lấy lá nòng làm quặng đựng bánh, gói chặt lại. Lá chuối làm lá ngoài mình để xuôi lại rồi cho cái bánh lên, xếp lá lại cho chặt là ra cái bánh ít rồi nè. Dễ lắm. Cuối cùng thì cũng gói xong bánh ít rồi, mang bánh vô bỏ vào cái nồi hấp cho chín là ăn được rồi. Bánh mới hấp xong, nó còn nóng nóng, ăn là hết sảy luôn. Mình để bánh lá dừa vô trước. Hết bánh lá dừa thì tới nem lầu. Nem lầu mình xếp vào cho kỹ để hấp xong nó không bị mớp mấy cái cánh. Cuối cùng xếp bánh lá chuối vô nữa là đầy nồi. Múc thêm một gáo nước, rưới đều lên bánh để hấp cho bánh chín đều. Bánh không khô và hấp xong lá chuối không bị bung ra. Đậy kín nồi hấp khoảng 15 đến 20 phút là bánh ít mình chín. Lá dừa còn dư lại mình thắt mấy chiếc trực thăng cho mấy đứa nhỏ chơi. Gắn thêm cái đuôi trực thăng, gắn cái chong chóng ở đầu là xong rồi nè. Cái trực thăng lá dừa đây, món đồ chơi yêu thích thuở nhỏ của mấy chị em mình. Lúc còn nhỏ mấy chị em mình thường chơi như thế này, cứ cắt rồi thắt rồi chơi suốt cả ngày cũng được. Mang ra cho mấy đứa nhỏ cầm chơi, đứa nào đứa nấy thích quá chừng, cho mấy chị em nó chơi để đợi bánh ít chín ăn luôn. Ôi, trong trống vậy luôn nè. Nè, nè, nè. Bánh mình đã chín rồi đây. Bánh hấp xong còn nguyên à, không bị xúc vỏ cái nào. Nhấc xuống cho nguội bớt, rồi lấy ra mời cả nhà ăn thôi. Bánh ít mới hấp xong còn nóng, vừa mềm vừa dẻo, ăn ngon vô cùng. Lấy nem lầu ra trước, chất vô cái xề hấp xong. Lá dừa non chuyển sang màu vàng vàng. Cái nem lầu vẫn yên nguyên, đẹp quá chừng. Bánh ít lá dừa chẳng những ngon mà còn mang hương vị độc đáo đặc biệt. Hương thơm tươi mát nhẹ nhàng của lá dừa non kết hợp với mùi hương của dầu dừa, vị ngọt của nhân bên trong, cảm giác ngon vô cùng. Bánh không chỉ ngon mà còn đẹp mắt, với vỏ nếp bên ngoài dẻo ngon, nhiều màu sắc, kết hợp cùng với nhân dừa béo ngọt bên trong. Khi đưa lên mũi, có mùi của dầu dừa kết hợp với mùi lá thoảng thoảng nhẹ nhàng, rất ngon và hấp dẫn. Mở ra ăn tiếp. Bánh ít lá dừa là một loại bánh đặc trưng và thú vị của miền Tây quê mình. Mình hy vọng các bạn có được những phút giây thư giãn thật sự thoải mái. Xin chào tạm biệt. Dài ghê hồn không?
cơm. Có cơm.